sập bong này này phu mỏng bọc cắt ba là hoa linh mới thả ba đấy nè lòng bạch cho nó cao chai đập muối nó tạo nó ngon chơi đi ạ con đi là lấy cho nó lấy còn mới anh ấy bảy con cho thế này cho dễ ăn đâu đang đi theo anh đây từ kia lấy ba chơi sọ đây cũng lâu nữa lấy thay nè thì thế rồi tên ôi anh ơi anh chậm nhung chọn đâu tôi ấy này cái xe đâu thì người đang mang mối là gì mà thế ra lại plan cô làm một sản tràn suy nghĩ rằng cần hơi chú miền bán cái đầm phơ miền đang cần tránh lo vậy đây phơi cro vậy đây rồi vô lạ ăn chín rồi đây táo rồi lon to nọ toàn cục đọc đi vong đừng coi lương to chẳng
Em mang tàu. Cái cam này không trâu. Gan thì dương này nó mà gan mơ đó. Nó ngang còn tinh tinh đấy.